ngày ngày chung lo việc nước. Một lời thề vì dân chiến đấu, không ngại ngùng vì nước hy sinh cho muôn đời tổ quốc quang vinh. Việt Nam đào minh quân, dân đang chờ ngày vui no ấm, xóa tan bao nỗi lầm than. Việt Nam đào minh quân, xây cơ đồ hồn thiên sông núi, ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu. Đào minh quân anh hùng cứu nguy dân Việt, quên thân mình ngày ngày chung lo việc nước. Một lời thề vì dân chiến đấu, không ngại ngùng vì nước hy sinh cho muôn đời tổ quốc quang vinh. Việt Nam đào minh quân, dân đang chờ ngày vui no ấm, xóa tan bao nỗi lầm than. Việt Nam đào minh quân, xây cơ đồ hồn thiên sông núi, ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu. Ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu. Ánh dương lên soi sáng khắp địa cầu. Năm qua anh phiêu bạt sương gió, nguyện ước trong tim anh biết hỏi phương nào. Đời lênh đênh trôi theo dòng mệnh bạc, tìm quê hương qua dấu vết đau thương. 10 năm sau đôi chân mòn sỏi đá, từ đó dần cao cao ước nguyện muốn chung. Nhìn quê hương thân em gầy bóng nắng, nghe tim mình đau trọn cả mùa xuân. Ôi trùng khơi rừng rừng cuộn sóng, núi rừng ơi hợp tấu nỗi hờn. Ngày tự do quê hương mòn mỏi ngóng, trong lòng người đi nối nhịp trùng dương. Cùng chung nhau đôi vai đồng hợp nhất, dập bóng dương cao cao vút một ngọn cờ. Ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày quê hương dân Việt hết đau thương. 10 năm qua anh phiêu bạt sương gió, nguyện ước trong tim anh biết hỏi phương nào.
đời lênh đênh trôi theo dòng mệnh bạc, tìm quê hương qua dấu vết đau thương. 10 năm sau đôi chân mòn sỏi đá, từ đó dâng cao cao ước nguyện muốn chung. Nhìn quê hương thân em gầy bóng nắng, nghe tim mình đau trọn cả mùa xuân. Ôi trùng khơi rừng rừng cuộn sóng, núi rừng ơi hợp tấu nỗi hờn. Ngày tự do quê hương mòn mỏi ngóng, trong lòng người đi nối nhịp trùng dương. Cùng chung nhau đôi vai đồng hợp nhất, dập bóng dương cao cao vút một ngọn cờ. Ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày quê hương dân Việt hết đau thương. Ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày trong mơ, ngày sông núi đợi chờ. Trân trọng kính mời tất cả quý vị tướng lãnh, các cấp chỉ huy, quý đại biểu Quốc hội và quý quan khách đứng lên nghiêm chỉnh nghênh đón chào mừng Đức Quốc công Đào Minh Quân, Tổng thống Việt Nam Cộng hòa Việt Nam. We cordially invite all the general commanders, representatives, congressionmen, women, National Assembly duty, and guests to stand up seriously to welcome Greedy Imperial Duke Đào Minh Quân, the first President of the Republic of Vietnam. Trân trọng kính mời Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân niệm hương và cầu nguyện trước bàn thờ Tổ quốc. Kính mời quý vị tướng lãnh và các cấp chỉ huy, quý đại biểu Quốc hội và quan khách cùng đứng lên thông công dâng lời cầu nguyện với Đức Quốc công. We sincerely invite Imperial Duke Đào Minh Quân, President of the Republic of Vietnam III, to pray incense before the fatherland altar. Invite all of the generals, commanders, representatives, congressmen, congresswomen, and all the guests stand up together to join the prayer with Imperial Duke Đào Minh Quân. Kính mời Đức Quốc công và quý vị an tọa. Tiếp sau đây là nghi thức chào cờ Hoa Kỳ. Xin mời Thiếu tướng Đào Kim Quang và đại biểu Nguyễn Nhân điều khiển phần nghi lễ. Next is a American flag ceremony. Please, Lieutenant Đào Kim Quang and Delegate Nguyễn Nhân. Thank you. Tất cả chào Quốc kỳ Hoa Kỳ. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming.
Sau đây nốt ca Việt Nam bắt đầu. Này công dân ơi, đứng lên đáp lời sông núi, đồng lòng cùng đi xin biết gì hơn sao, vì tương lai quốc dân cùng sống qua khói tinh, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, cho đây vơi trên gương dao, đủ nước lấy màu đào lên máu, rồi đâu đồng miền mãi gần thái huy, người công dân luôn vững bền tâm trí, gian quyết chiến đấu làm cho ta nơi vạn tiếng người nước Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau đi vẫn dậy gần, công dân ơi, mau làm cho cõi đồng vạn đời tàn phá theo hàng cõi nhau xứng danh vì năm không đông làm Sau đây là phút mặc niệm. Trân trọng kính mời Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân, Hòa quy Tương Lãnh cùng các cấp chỉ huy đại biểu dành một phút để tưởng kính hồn thiêng sông núi, chưa lên tiền nhân liệt tổ, các anh hùng dựng nước và giữ nước, đặc biệt anh linh các chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa và đồng minh xin phụ trì con cháu Việt Nam Lạc Hồng tiếp tục sự nghiệp lấy lại nước tổ, không làm khổ dân, phát triển đất nước và cầu nguyện cho tất cả đồng bào thân nhân đã bỏ mình trên biển cả, trong rừng sâu, trong ngục tù cộng sản được siêu thoát về cõi phúc. Phúc mặc niệm bắt đầu. The following are the minutes of silence. We respectfully invite Imperial Duke, President Đào Minh Quân, and General, Commanders, Representatives, Council members, and guests to spend a moment honoring the scared souls of the ancestor who founded father of the country, especially the soul of the ARVN and allied soldiers. Please bless the descendant of the Vietnam Lai Khong to continue to commission to the dissolution of the communist regime in Vietnam and complete mission of regain ancestral land and public suffering. And pray for all the compatriots, Vietnamese people, relative who left themselves and died on the sea, in the deep jungle, on the concentrate camp and communist prison, be able to escape from blessed rim. The moment of silence began. Hỡi các đại nghĩa sĩ tân dân chủ, hỡi các anh chị em máu thịt Việt Nam, chúng ta cho dân tộc mà hình thành, vì dân chúng mà đấu tranh. Đúng vậy đây, cho đến mãi mãi tương quân về sau, là màu mỡ cho đất đai, là kết tụ của tiếng Việt, là tự hào, là di sản cho con cháu. Thân và hồn luôn luôn cùng sông núi. Sống thì phải cho lòng tin, mà ta cũng phải xác tự hào và hùng tâm. Giang sơn hiến toàn dân tham chiến, đầu lòng như tiếng kiêu hùng, đập tan sông lực mạnh đông, gái trai giữ vững non sông muôn đời.
kiện chấm dứt, chúng tôi trân trọng kính mời Đức Quốc Công Tổng thống an tọa. The minute of silence, and please take a seat. Tiếp theo sau đây, chúng tôi xin giới thiệu phái đoàn Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và quan khách đặc biệt. Next, we'd like to introduce the PNGVN delegation and the distinguished guests. Trước tiên, chúng tôi xin kính mời Mrs. Sophia Stackdown and Mr. Mike Leonard Stack. Sau đây, mời Trung tướng Lâm Ái Huệ, quyền Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đến từ Canada. Lieutenant General Acting Minister of Foreign Affairs from Canada. Tiếp theo, mời Thiếu tướng Vũ Hoàng Tôn, Tổng cục trưởng Tổng cục Chiến tranh Chính trị từ Úc Châu. Representative Major General Commander from General Department of Political War and in Australia. Tiếp đến, mời Thiếu tướng Đào Kim Quang, Chỉ huy trưởng quân cảnh từ Na Uy. Major General Commander of the Military Police Command from Norway. Mời đại biểu Thiếu tướng Võ Kim Lan từ Hoa Kỳ, Chỉ huy trưởng Đoàn Nữ Quân nhân Quân lực Việt Nam Cộng hòa. Major General Commander of the Military Women's Union of the land of US. Tiếp theo, mời Thiếu tướng Huỳnh Kim Lữ, Phó Chủ tịch Hội Phụ nữ Việt Nam Tân Dân Chủ Toàn cầu từ Úc Châu. Major General Vice President of the Global Women Association from Australia. Sau đây, mời Thượng tướng Nguyễn Hữu Trí, Thứ trưởng Bộ Nội vụ đến từ San Jose, California, Hoa Kỳ. Representative Brigadier General Deputy Minister of Internal Affairs from USA. Tiếp theo, mời Trưởng tướng Huỳnh Thắm, trưởng ban hồ sơ đến từ California, Hoa Kỳ. Representative Brigadier General Commander of the Coastal Board from California, USA. Tiếp theo, mời Trưởng tướng Hứa Trường Văn, Chỉ huy trưởng cận vệ của Đức Quốc Công Tổng thống. Brigadier General from US. Kế tiếp, mời Đại tá Huỳnh Xuân Yến đến từ Minnesota. Colonel from USA. Mời Đại tá Trần Văn Ấm. Colonel from USA. Mời Đại tá Đỗ Viết Thiền, phụ trách công tác tu bổ tu nghĩa đường from San Jose, Hoa Kỳ. Colonel Construction from Compile from San Bernardino, San Jose. Mời
mời đại tá Nguyễn Vĩnh Phúc, chỉ huy trưởng an ninh căn cứ Tụ Nghĩa Đường từ San Jose, Hoa Kỳ. Colonel Chief of Security of Tụ Nghĩa Đường, Kampala. Kế tiếp, mời đại tá Nguyễn Patrick, phụ trách chương trình Thập Bát Tú 2 đến từ German. Colonel in charge of Thập Bát Tú 2 program for German. Kế tiếp, mời thiếu tá Nguyễn Hoàng Phước, USA. Major from USA. Tiếp theo, mời nữ sĩ Lê Phan đến từ Colorado, USA. Member from Colorado, US. Mời đại biểu Nguyễn Pha Lê từ Úc Châu. Representative from Australia. Kế tiếp, mời đại biểu Nguyễn Văn Nhanh, chỉ huy trưởng đoàn văn nghệ Hoa Tình Thương 3 của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, đến từ Houston, Texas, Hoa Kỳ. Representative from Hoa Tình Thương 3 and from Houston, Texas, US. Attention all guests. I think once your name are called, please come up here and meet the Grand Duke Đào Minh Quân. Tiếp theo, chúng tôi mời đại biểu Nguyễn Bầu đến từ Canada. Representative from Canada. Tiếp theo, đại biểu Đỗ Thị Tuyết, xứ ngôn viên, phu nhân của Chủ tướng Nguyễn Văn Nhanh, đến từ Houston, Texas. Speaker from Houston, Texas. Kế tiếp, mời đại biểu Phạm Anna Thúy Tha từ Thụy Sĩ. A representative from Switzerland. Tiếp theo, mời đại biểu Phạm Emmerich Hoa từ Thụy Sĩ. A representative from Switzerland again. Sau đây, mời đại biểu Trần Thị Cúc từ Hoa Kỳ. A representative from Denver, Colorado. Sau đây, mời đặc sứ Frank Herring from California. A missionary Frank Herring. Sau đây, mời cô Lê Minh Thư, Miss Lê Minh Thư. là ái nữ của nữ sĩ Lê Phan. Người kế tiếp mời
with the Freeman. With the Freeman. Melanie Jackson. Larry Liao, former federal attorney. MC speaker. Victoria Hansen. Saint Trout. That's all get on the list. Two cameraman guests, a special Joe Laporta, Richard Chamberlain, Right, then I reported another cameraman that I took. Irene. We don't have the last name, but if you recognize Irene. Sau đây, trân trọng chào mừng Ngài Tổng thống, quý tướng lãnh, quý đại biểu, quý đồng nhiệm và quý quan khách tham dự lễ khánh thành Lục Giác Đài và cũng là kỷ niệm 31 năm nhận trọng nhiệm Thủ tướng Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và Đệ tứ Chu Niên Đức Quốc Công đăng quang Tổng thống Đệ tam Việt Nam Cộng Hòa. Thành công tốt đẹp nhận trọng nhiệm của Đức Quốc Công Đào Minh Quân, Tổng thống Việt Nam Cộng Hòa Đệ tam. Xin kính cảm ơn Tổng thống, Chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ đã chào đón người tị nạn Việt Nam và đồng thời nhìn nhận trợ giúp Tổng thống và Chính phủ của chúng tôi. Và sau đây chúng tôi trưởng ban tổ chức trân trọng kính mời Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân ban huấn từ. Trân trọng kính mời Đức Quốc Công. Next, Imperial Steward, President Đào Minh Quân will be hosted.
quan khách và quý đồng nhiệm, hôm nay là ngày 11 tháng 11 năm 2022. Chúng tôi xin thay mặt cho Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa và đồng bào Việt Nam trân trọng kính chào quý vị và các vị khách quý tại sa mạc Thổ Nghĩa Đường, Adelanto, Hoa Kỳ để cùng nhau khánh thành luật giác đài và kỷ niệm cuối năm khi nhận trọng nhiệm tổng thống. Kính thưa tất cả quý vị và các bạn, chúng ta là những người hữu thần, có niềm tin vào Thượng Đế trời Phật. Giá trị của con người không phải là tiền tài danh vọng, mà chính là tấm lòng biết ơn và tình yêu thương của chúng ta cư xử với nhau. Chúng ta biết ơn đấng tạo hóa, biết ơn đấng sinh thành, biết ơn những người đã giúp đỡ cho chúng ta và thương yêu nhân loại. Chỉ có những người cộng sản là không hề biết ơn, chỉ nghĩ đến lợi ích và quyền lực của họ và không hề biết thương yêu ai cả, vì họ là vô thần. Hôm nay đánh dấu một mốc son lịch sử. Chính phủ chúng tôi được vinh dự tiếp đón quý vị quan khách trong lễ khánh thành luật giác đài để tưởng niệm và vinh danh 58.721 quân nhân Hoa Kỳ đã hy sinh để bảo vệ tự do cho đồng minh Việt Nam của họ. Đài kỷ niệm đơn sơ này do chính chúng tôi tự xây để thay cho đồng bào chúng tôi, để nói lên tấm lòng biết ơn của mình. Nhưng dù thương tiếc cách mấy thì những quân nhân Mỹ này cũng không thể sống lại. Hiện nay thế giới còn quá nhiều vấn đề để giải quyết. Việc Liên Hiệp Quốc cho tập đoàn đang đàn áp khủng bố dân chúng như Cộng sản Việt Nam và Ủy ban Nhân quyền của Liên Hiệp Quốc đã cho thấy chúng ta cần phải có một tổ chức chính phủ toàn cầu ra đời để mang lại thái bình và ơn phước của Thượng Đế trời Phật cho nhân loại. Ước gì tất cả những nhà lãnh đạo vĩ đại trên thế giới càng biết ơn Thiên Chúa và biết thương yêu nhân dân và quân đội của họ nhiều hơn, thì mọi người sẽ cùng nhau sống trong hòa bình và thịnh vượng. Một lần nữa, xin cảm ơn sự hiện diện quan trọng của tất cả quý vị và các bạn trong ngày lịch sử trọng đại hôm nay. Thank you very much. Thank you, Imperial Duke, for a gay speech. Kính cảm ơn Đức Quốc công Tổng thống đã ban huấn luyện. Và kính thưa Đức Quốc công, để tiếp tục chương trình buổi lễ hôm nay, chúng tôi trân trọng mời nữ sĩ Lê Phan, người được vinh danh thực hiện một buổi lễ để kiến nghị thỉnh nguyện Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân lên ngôi hoàng đế. Next, we respectfully invite intellectual female religious Lê Phan, who's honored to perform a ceremony for the petition to request Imperial Duke President Đào Minh Quân to be crowned as Emperor. Chúng tôi, nữ sĩ Lê Phan, trưởng ban nghi lễ, trân trọng kính chào Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân. Chúng tôi xin phép
đại diện cho ba quân tướng sĩ và đồng bào trong và ngoài nước, để cho giai đoạn giải thể chế độ cộng sản được mau chóng. Chúng tôi nhận thấy Đức Quốc Công cần phải lên ngôi hoàng đế Đại Việt. Chúng tôi kính trình và xin Đức Quốc Công cho phép chúng tôi được tiến hành làm lễ thực nguyện Đức Quốc Công lên ngôi hoàng đế. Nhà chúng tôi xin trân trọng kính cảm ơn. Và trân trọng kính thưa Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân, hôm nay nữ sĩ Lê Phan là bên nghi lễ kính xin phép Đức Quốc Công, nữ sĩ đại diện cho ba quân tướng sĩ và đồng bào trong và ngoài nước đang muốn thỉnh nguyện Đức Quốc Công lên ngôi hoàng đế để giải thể chế độ tàu quyền cộng sản mau nhanh chóng, và kính xin Đức Quốc Công an tọa và cho phép chúng tôi tiến hành để thỉnh nguyện Đức Quốc Công lên ngôi hoàng đế. Dạ, kính cảm ơn Đức Quốc Công cho phép để chúng tôi được làm cái lễ thỉnh nguyện. Yes, we just would like to perform a petition ceremony that asking Imperial Duke to take the throne. Kính thưa Đức Quốc Công, để tiếp theo chúng tôi trân trọng mời Thiếu tướng Đào Kim Quang vinh dự đọc bản tấu chương thỉnh nguyện Đức Quốc Công lên ngôi hoàng đế. Next, we respectfully invite Major General Đào Kim Quang to honor to read the petition to request Imperial Duke to be the crowned as Emperor. Bản tấu chương thỉnh nguyện Đức Quốc Công Đào Minh Quân đăng quang hoàng đế. Hôm nay là ngày 11 tháng 11 năm 2022 tại Thủ Nghĩa Đường, thành phố Atlanta, bang Cali, Hoa Kỳ Quốc. Giữa đất trời lồng lộng vào thời khắc linh thiêng, chúng con là đại biểu Quốc hội và ba quân tướng sĩ thay mặt cho tất cả các giới chức thành viên đồng nhiệm trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời để tam Việt Nam Cộng Hòa cùng toàn dân toàn quân và hậu vệ kinh cẩn long trọng cúi đầu khẩn tâu lên đấng tối cao thượng đế trời Phật và hùng thiên sông núi, các bậc tiền nhẫn anh hùng dựng nước và giữ nước. Xin phù hộ độ trì ban phước lành cho chúng con, cho phép chúng con kính dâng tấu chương này lên Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân để thỉnh nguyện Ngài đăng quang hoàng đế. Kính lạy thượng đế muôn cao, kính trình thánh chúa Đức Đào Quốc Công, thương cho nồi giống lạc hồng khởi dòng sinh mệnh con rồng cháu tiên.
truyền thống 5.000 năm lập quốc, công đức muôn người bao thế hệ chung vây, dựng xây nước Nam cơ đồ bền vững. Dù bao lần ngội mang xâm lăng, vua quen dân chung cùng một lần, đánh đuổi giặc thù giữ yên bình bờ cõi. Núi đá lá rừng khắc ghi danh sự Việt, nước Nam Hồng địa linh nhân kiệt, dũng khí đại Việt bất khuất kia hùng. Một đất đất thề không thể mất vào tay giặc, bảo đời tiền thanh tổ Trần Triệu Đinh Trần Lê Lý Nguyễn, làm rạng danh dòng giống lẽ thần. Lịch sử đã thành như thế, kẻ thù phương Bắc hiểm ác gian tham, luôn vợ tôi hung hăng, tân kê bày mưu xâm lăng nước Việt cho bằng được. Nhiều lần chúng lợi dụng thời cơ xâm lăng, vua Nam Hồng chi cả bồn ghen ngu lược, khiến giặc Tàu khiếp đạo tán hàng. Hết bình nào đoan nước yên hàng, con dân Đại Việt ngày càng phúc vinh. Nhưng ôi anh thấy lần này chúng đã dùng mũi thắng kết yêu, lấy củi đậu nấu đậu. Giờ đừng người Việt diệt người Việt, gây nên cảnh sao thịt nổi da, huynh đệ tương tàn, đồng bào ruột thịt Bắc Trung Nam, làm mưu giặc chia mũi dao vào nhau. 1.000 năm nô lệ giặc Tàu, 100 năm đô hộ giặc Tây. Đất vẫn còn đây, nước vẫn còn ca, nhưng 91 năm dưới tà quyền cộng sản, lỗ vô thần cướp phá tan quan. Chúng sẽ nát Giang Sơn như xe dẹ, sẽ xét người như cơn hòa qua. Chúng cắt đầu ngồi gan móc ruột, giết người như giết thú rừng quang. Khắp nơi khắp chung bi oan, tiếng gào tiếng khóc tiếng than ngập trời. Xót xa muôn nẻo rừng người, để lại tổ quốc ngậm ngùi phân ly. Dùng độc kế chung tẩy não dân ta, bằng thủ đoạn tinh ma quy Việt. Sai tên hẻm gian họ Hồ, thủ phỉ Vân Nam, giả dạng trả danh người Việt. Cướp chính quyền thống trị dân ta, còn nghe ngược thay cờ đổi tên nước. Đốt sách giết trí thức, giết đồng bào, bằng trò quỷ mà gọi là đầu tù. Con hồn nào ngồi cao bàn thờ tiếng tổ, du nhập tà thiết cộng sản vũ thần đầu độc dân ta. Cai trị dân bằng lục quy lục ma, tài sản đồng bào chúng ra tay cướp chiếm. Cướp đạo phá rừng bắn đập tài sản, phá nghiêng tài nguyên quốc gia. Dày xéo lên mồ mã ông cha, xúc phạm đến hùng thiên sông núi. Dùng đông thủ đoạn dù dọ diệt, chúng biến dân làm thành một đám cù hoang. Ngựa nghét ưu hèn cúi đầu làm nuôi, tìm chén cơm để tồn lại qua ngày. Ơi dòng dòng lạc hầu có thấu, gì đâu mà cá cắn câu, gì đâu dân Việt cõi nhau là thù.
là người Việt, sao có thể nào làm ngơ dấu mặt, bỏ mặt đồng bào cho thu giữ xài lan. Dấu thân này có đá nét vàng tan, lòng canh cánh dạ đậm đậm, mắt đau đau một niềm, biết không đạo trời chung cùng giặc nước. Không thể bỏ qua trách nhiệm tiền nhân trao trước, không thể bỏ quên đạo lý cha ông, không thể để đồng bào nô lệ ngoại bang, càng không thể chấp nhận Giang Sơn rơi vào tay vị đỏ. Lịch sử Việt Nam đã chứng minh khi sơn hà hủy biên, quốc gia lãng nghi thì hùng thiên sông núi. Anh linh ngàn đời tiên thanh tổ sẽ tái xuất sinh để thủ an và điều động toàn dân, cùng khởi chủ lực của thế hệ chiến thần. Lãnh tụ từ đó khởi sinh, không phải do cá nhân, không phải do bất cứ một nhóm hay một thế lực nào, mà từ trong nhân gian, từ nguồn thiên linh khí đất trời. Ôi, và từ đấu tranh hóa hiệp để cứu quốc và kiến quốc. Niềm tin đó là sức mạnh quẹn thắng, niềm tin đó báo hiệu một khúc văn lịch sử của toàn dân và thăng hoa theo thời gian. Có thể là thông điệp cho cả nhân loại, báo tin sự trỗi dậy của nội giống Việt thông minh, cần cù bất khuất và hùng mạnh. Trích hiến pháp. Chính vì thế, Ngài Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân dòng dõi tiếp chế Vương Hữu Đại Vương Trần Quốc Tuấn và đệ nhất khai quốc công thần miễn trại, hậu vệ hoàng thất trung thần Việt Nam. Thổ thiếu thời theo cha lưu lạc, tận mắt nhìn cảnh thịt nếp xương tan, cộng sản gieo tan tóc kinh hoàng, hận nước thù nhà tuổi tròn trăng. Ngài dám thắng vào binh nghiệp, mong góp sức trai ngăn cuộc chiến. Trung vĩ Đào Minh Quân lương danh biệt đội hát họ, xướng danh đi không tiếng về không lời. Vùng biển cương để đầu dưới tiếng, bắt quân thù không lay động có hoa. Buộc Lê Dũng bỏ tay hàng phục, khiến họ cầm di quân né tranh, khiến giặc cộng phải kinh tâm khiếp vía. Lại bảo toàn nghiêng vẹn 54 chiến sĩ đồng đội, chiến đấu đến viên đạn cuối cùng bị giặc bắt 2 lần. Ý chí vẫn kiên cường, dạ sắc son, lòng bất khuất hiên ngang, đương đầu cùng giặc nước giờ thứ 25. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, toàn vẹn thấy tấm lòng trung nghĩa khi vượt ngục nhẹ nhàng huyền thoại, lúc vượt biển củng cố ngăn hải tặc hại dân lành, bảo an tính mạng 524 thiền nhân đến đảo Paulo tăng ga Mã Lai vẹn toàn, tạo dựng thiên đường từ nơi địa ngục, mang an hòa từ ái đến muôn phương. 1 năm sau Đức Ngài đến Hoa Kỳ với tài trí thông minh siêu việt, họ thành kinh doanh sống thành triệu phú danh nhân trên đất Mỹ, thành viên chủ nhân Đảng Cộng hòa Hoa Kỳ, phú quý vinh hoa đầy hứa thịnh, nhân thương cho đồng bào rên xiết trong tại tỷ đen. Đức Ngài bán hết tài sản giúp muôn dân, tuyên bố kỷ nguyên tân dân chủ, khởi xướng cuộc cách mạng tâm trị, chủ thiết tân dân con đường hòa bình.
và nhân loại, thành lập phong trào Việt Nam Tân Dân Chủ tại UNESCO. Đức Ngài cùng những nhà ái quốc lột mặt nạ tên Tào Cộng Hồ Chí Minh, thủ phạm cuộc chiến tranh Việt Nam, bằng chiến lược duy thật lo cộng, lăn tay dạ hồ, mù trốn cộng đảng, vô hiệu hóa mật ước thành đô, là âm mưu tầm ăn dâu của cộng đồ Tàu Việt, muốn biến Việt Nam thành quận lỵ của Tàu. Trong 60 năm, Đức Ngài lãnh đạo phong trào Việt Nam Tân Dân Chủ, cùng đồng bào thành lập chính phủ lâm thời theo nguyện vọng người dân 3 thế hệ thỉnh cầu. Đức Ngài nhận trọng nhiệm thủ tướng, thương kỳ quốc gia và đưa ra sách lược triệt tiêu cộng sản, ký sắc lệnh thông báo công khai phủ nhận các giao kèo bất chính, ra sách lược trưng cầu dân ý, ký đạp mặt 2 tên Trung Cộng sẽ Hồ Mao với phương thức đạt cộng chết hết cộng sống. Dân bẫy vườn không nhà trống, Đức Ngài đi vào sa mạc thiền định ẩn tu, hơn 20 năm nằm gai niêm mật, nở nước tình nhà tất bật sông kia. Sa mạc hang vu gió cát mịt mù, đói rét triền miên không cạn được, lòng trung kiên chí khí nghĩa đảm của bậc thánh nhân hiền triết, nhà ái quốc anh hùng. Đức Ngài viết một lòng tận trung cùng tổ quốc, nuôi chí anh hào biết phục vụ cứu dân, vượt giải niềm tin chính nghĩa quốc gia, khiến Hoa Kỳ và Liên hiệp Âu Châu hỗ trợ gửi công hàm nhìn nhận thủ tướng quốc gia. Công cuộc giúp dân cứu nước chuyển hướng lành thay, còn nộp đơn kiện bọn Tàu Cộng ký sắc lệnh cho đồng minh gìn giữ Biển Đông, khai sáng nền đệ tam Việt Nam Cộng Hòa. Đúng 11 giờ 11 phút ngày 11 tháng 11 năm 2018, trong giờ phút ban đêm giữa sa mạc đất trời lồng lộng, Thủ tướng Đào Minh Quân đứng ra nhận trọng nhiệm tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa, ký ban hành hiến pháp quốc gia thuận theo ý trời, hợp với lòng dân, người người khâm phục, nhân dân hậu thuẫn. Ngày 14 tháng 4 năm 2021, Ngài tạo chiến thắng lịch sử lỡ đất long trời. Tòa án môi trường quốc tế đã ra phán quyết Đức Quốc công Đào Minh Quân thắng Tàu Cộng phải thua 38.000 tỷ Mỹ Kim, còn 1.005 tên đầu sổ Việt Cộng phải liên đới bồi thường mỗi tên 20.000 triệu Mỹ Kim, quỹ đó công đường. Lưới thánh bủa vây tòa án môi trường sắc phong chỉ rõ Đức Quốc công Đào Minh Quân có nhiệm vụ trung thành với Thượng Đế trên cao, thực thi sứ mệnh Đức Chúa Trời giao phó, đem nước sạch, thực phẩm sạch, không khí sạch, môi trường sạch, chính phủ sạch cho dân Việt Nam và nhân loại toàn cầu. Đồng thời ý thép trước Quốc công Đào Minh Quân thành lập lực lượng cảnh sát môi trường quốc tế, truy bắt tội phạm, tịch thu tài sản phi pháp. Dù có hơn 10 triệu đồng bào bầu Đức Ngài nắm quyền để thay bọn cộng sản nhiễu dương, báo chí quốc tế nồng nhiệt tán dương, bè bạn năm châu các quốc gia tự do ủng hộ. Chỉ có bọn tiền thân Việt ngữ bất lương
đem sinh mệnh tổ quốc làm cần câu cơm tiếp tay cộng sản, vẫn sâu bọ im hơi che giấu kéo dài những ngày tháng thê lương, còn cản trở trưng cầu dân ý làm chậm tiến trình hồi hương. Ngài Thái Hoàng của toàn dân Việt, hội các miêu vệ lạc hùng, còn có chi khi hiu trung, tổ quốc hương vong thất phu hữu trách, giải pháp cấp bách cứu nước cứu dân, bách Việt bàn lâm chung tay cứu quốc. Nay chúng tôi là con dân Đại Việt, trên có thời cao chứng giám, có hùng thiên sông núi Độ Kỳ, cùng toàn dân làm than ba miền Nam Trung Bắc, và nghĩa sĩ quốc gia khắp nơi trên thế giới đồng tâm nguyện chí thành, xin thay mặt cho tất cả các chi chức thành viên đồng nhiệm trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời, Đệ tam Việt Nam Cộng Hòa, cùng ba quân tướng sĩ và những người tận tụy son sắt với quê hương, đồng một lòng trung can hiếu thuận, và toàn dân quân dân cán chính cùng hội vệ Việt Nam Cộng Hòa đồng phủ phục tha thiết thỉnh cầu Đức Quốc Công Đào Minh Quân là bậc chân chúa, dòng dõi đế vương, hội vệ Trần Nguyễn, hiền đức thanh minh, là đấng minh quân xuất thế, là hiện thân nhân đạo Phật môn, con Chúa Trời tạo dựng càn khôn, xưng bậc Đại Quốc Công Hoàng đế. Tấm lòng đức Ngài trung nghĩa sắc son, gương sùng ái phụng sự nước non, lấy chi nhân thay cường bạo, đem đại nghĩa thắng hung tàn, phục vụ nhân dân làm lễ sống. Sách lược các Ngài hậu lai nhất thông, tinh thần Ngài dõi thấu đến ngàn năm, như ngọn đuốc trên cao tỏa rực, biến tối tăm thành ánh sáng dạt dào, một lòng vì nước lại vì dân, tình sâu nghĩa nặng chiếu xuyên đêm trường. Chúng tôi thề luôn tiếp bước theo sau, được vinh dự vì nước xả thân, nhân tâm trí lực một đời hiến dân, biết theo Ngài cho trọn tình trọn đạo. Xin Đức Ngài đón nhận đăng quang làm hoàng đế Đại Việt, nắm giữ chủ miền lãnh thổ biên cương, đuổi lùi quỷ đỏ, trục phê tà quyền cộng sản để cứu dân cứu nước, phục hồi chính thể quân chủ hiến định của cha ông tổ tiên, tạo lại truyền thống hào hùng cho dân tộc, tái kiến nền văn hiến ngàn năm, mang lại hòa bình an lạc hạnh phúc phồn vinh cho muôn dân. Tổ quốc đời đời rạng danh hồng lạc, vươn mình sánh vai cùng anh em năm châu bốn bể, cộng hưởng hòa bình hoan ca thành trì, thượng nhân tánh đức muôn đời. Duy đức Ngài khuôn thước mái chèo Việt Nam, lâu cộng sản tham lam bạc nhược, vì chúng mà đất nước yêu linh. Thưa Đức Ngài bậc chân chúa anh minh, men thiên mệnh khắc tinh cộng đồ, đường Ngài đi chính trực quang minh, nẻo Ngài về muôn người chờ đợi. Hào quang trói lòa đau rực hương hoa, hỡi Đức Ngài xin chớ bỏ qua. Ngự hương vương quốc ngài tòa Đại Việt, Đức Ngài cầm lái con thuyền dân tộc, nước Việt Nam sẽ được độc lập trường tồn.
cầu con Ngài tha thiết ni non, xin Ngài ngự tọa cứu con dân Ngài. Kính thưa Đức Quốc Công, tiếp theo chúng tôi trân trọng mời những giới chức được vinh dự đọc thỉnh nguyện thư của Đại tướng Lê Minh và toàn thể thành viên, gồm có Trung tướng Lâm Ái Huệ, Thiếu tướng Võ Kim Lan, Thiếu tướng Huỳnh Kim Lữ, Chuẩn tướng Huỳnh Thấm và Đại tá Beatrice. Next, we would like to have following officials who are honored to read the General Lee Min and the members' petition. Lieutenant General Lam Ai Hoa, Major General Võ Kim Lan, Major General Huỳnh Kim Lữ, Brigadier General Thám Huỳnh, and Colonel Beatrice Wick. Dạ, kính chào Đức Quốc Công. Kính chào Đức Quốc Công. Kính chào tất cả quý quan khách quý. Dear Future Imperial President Đào Minh Quân, dear all guests in this room, and all the generals, members of the Provisional National Government of Vietnam. Now we are going to do another petition in Vietnamese. Đệ tam Việt Nam Cộng Hòa, Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc, lấy lại đất tổ, không làm khổ dân. PO Box 2807, Anaheim, California 92814. Thỉnh nguyện của đồng bào và ba quân tướng sĩ tại đại hội ngày 11 tháng 11 năm 2022. Trân trọng kính thưa Đức Quốc Công, Tổng thống Đào Minh Quân, thưa quý tướng lãnh, đại biểu Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Đệ tam Việt Nam Cộng Hòa, kính thưa đồng bào Việt Nam cùng toàn thể quý quan khách có mặt trong đại hội hôm nay. Hôm nay ngày 11 tháng 11 năm 2022, trước bàn thờ Tổ quốc, trước đại hội khánh thành luật Giác Đài và kỷ niệm đệ tứ chu niên, Ngài Đức Quốc Công nhận trọng nhiệm Tổng thống, chúng tôi là đại diện cho Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc, các tướng lãnh, thành viên, đồng nhiệm, các chiến nghĩa hữu Việt Nam Tân Dân Chủ và tất cả quý vị đại biểu chính phủ trên toàn thế giới, cùng với đồng bào và những giới chức đồng nhiệm trong quốc nội, xin trân trọng kính dâng lời Ngài Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân, lời thỉnh nguyện bằng tất cả tấm lòng và tâm huyết của chúng tôi như sau. Kính thưa Đức Quốc Công Tổng thống, kính thưa đại hội và toàn thể đồng bào, sau khi Cộng sản cướp chính quyền quốc gia Việt Nam tại miền Bắc năm 1945 và sau đó tiến hành chiến tranh xâm lăng miền Nam, cả nước như một lò thuốc súng. Nhưng sau khi Cộng sản chiếm được nước ta ngày 30 tháng 4 năm 1975 để dựng lên cái gọi là nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa tại Việt Nam, thì quê hương thân yêu càng bị chúng làm cho tàn tạ. Có hàng triệu người phải bỏ rơi, chôn nhau cắt rúng để ra đi, bị bỏ thay nơi biển sâu, rừng xa, thật đau thương, ai oán. Còn những người ở lại phải sống trong căm cùm, kiểm soát tinh ma của Cộng sản, như những phái hoa biết đi trên những vùng kinh tế mới. Đó là dư phú thị do những công an Cộng sản trấn lột, gái phải bản thân cho ngoại nhân, trai phải làm lao môn tứ xứ. Chưa bao giờ quê hương Việt Nam phải chịu cảnh tang thương, nhục nhã, khốn cùng như vậy. Những nhà ái quốc trong nước đã sang vùng dậy, nhưng đều bị Cộng sản sát hại, tù tội, khủng bố, dã man hàng loạt nên đều bị tan rã. Vì vậy, lòng yêu nước khi quyết quật cường chống ngoại xâm tuy bộc phát nhưng không thể phát triển được trong nước như ở các quốc gia khác,
May thay nhờ vào ân điển của Thượng Đế, của hồn linh, khí thiên của đất trời Việt Nam đã hung đúc, và với sự giúp đỡ của người bạn đồng minh Hoa Kỳ, nên Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa đã được thành lập kể từ ngày 21 tháng 10 năm 1990 do một chiến sĩ quốc gia kiên cường, bất khuất, một nhà lãnh đạo đức độ, tài ba để giúp dân cứu nước. Người đó chính là một con dân Việt Nam chân chính, đã được 3 thế hệ gồm lão niên, trung niên và thanh niên Việt Nam bầu làm Thủ tướng Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời ngày 16 tháng 2 năm 1991, và sau đó hàng triệu đồng bào Việt Nam trưng cầu dân Ý bầu làm Tổng thống Việt Nam Cộng hòa Đệ Tam. Người cũng được Quốc hội Đệ Tam Việt Nam Cộng hòa khóa 1 gồm 1070 đại biểu trao tặng danh hiệu là Đức Quốc Công. Tên người là Đào Minh Quân, một trung úy quân lực Việt Nam Cộng Hòa, vị chỉ huy của đơn vị lừng danh Hắc Hổ trong những năm 1972-1975 ở vùng địa đầu giới tuyến Quảng Trị thuộc vùng 1 chiến thuật và biên giới Việt Miên Lào. Một người đã vượt thoát cộng sản đến gây dựng sự nghiệp và thành công vượt bậc ở Hoa Kỳ trong những năm 1980. Người đã nuôi dưỡng các thế hệ hậu duệ Việt Nam Cộng Hòa. Ngài chính là đại diện cho tinh thần và truyền thống Việt Nam chân chính, một tinh thần bất khuất, kiên cường nhưng hiếu hòa, độ lượng, đầy yêu thương. Ngài đã truyền bá, nuôi dưỡng và hung đúc cho các thế hệ hậu duệ Việt Nam Cộng Hòa tinh thần và tâm huyết của Ngài đến muôn người. Dù thân ở hải ngoại, nhưng Ngài chính là linh hồn của Việt Nam, được kết tụ từ hồn linh khí thiên của dân tộc Việt và đang tỏa sáng. Ánh thái dương đó đang chiếu rọi khắp thế giới, đã chiếu vào trong quốc nội, tận núi sâu, rừng xa và thôn quê hẻo lánh. Để ngày hôm nay đã có biết bao vị anh thư hào kiệt Việt Nam từ trong ra ngoài nước và khắp nơi trên thế giới đã tham gia trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, được vinh dự cùng đứng dưới ngọn cờ vàng 3 sọc đỏ chính nghĩa dân tộc do Ngài lãnh đạo. Chúng tôi quyết lòng đem tâm huyết và máu xương cùng tiến bước với Ngài để tiếp tục bảo đảm chắc chắn rằng lẽ sống này của dân tộc Việt Nam, của hậu duệ Việt Nam, của truyền thống văn hóa và tâm linh của người Việt Nam được nuôi dưỡng, được bảo vệ bằng chính cuộc sống của chúng tôi, của toàn dân Việt Nam, cùng nguyện trong hơi thở, huyết lệ và mồ hôi của Ngài đã và đang dâng hiến cho Tổ quốc. Dù Ngài ở nơi đâu, tinh thần của Ngài luôn bất diệt, mãi mãi được trân trọng, tôn vinh, tiếp tục duy trì và phát triển trong dòng máu của các thế hệ hậu duệ Việt Nam chân chính kế thừa. Ngài đã tạo nhiều thành tựu chính quan trọng. Ngài đã dâng hiến tất cả tài sản để giúp đỡ 200.000 đồng bào trong 17 trại tị nạn cộng sản vùng Đông Nam Á. Ngài đã công bố kỷ nguyên Tân Dân Chủ và sáng lập phong trào Việt Nam Tân Dân Chủ và đề nghị một chính phủ toàn cầu vào năm 1987. Ngài đã cùng những nhà ái quốc lột mặt nạ Hồ Chí Minh chỉ là một gián điệp Tàu Cộng, không phải là người Việt Nam, đã bẻ gãy âm mưu của Cộng sản khi chúng nộp đơn xin UNESCO công nhận Hồ Chí Minh là danh nhân thế giới năm 1990. Ngài đã ra tuyên cáo với thế giới để phủ nhận tất cả giao kèo, hợp đồng do Cộng sản Việt Nam và cái gọi là nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ký kết. Ngài được Đại hội Đảng Cộng hòa Hoa Kỳ mời để tuyên bố tiếp tục cuộc chiến chống lại Cộng sản Việt Nam.
Ngài xác định chủ quyền lãnh thổ tại Biển Đông và yêu cầu Tàu Cộng rút ra khỏi Hải phận Việt Nam năm 2010. Ngài nộp đơn tại Tòa Hình sự Quốc tế kiện 19 đầu sỏ Cộng sản Việt Nam, trong đó chỉ ra tội ác diệt chủng chống nhân loại của Hồ Chí Minh là tên cầm đầu năm 2013. Năm 2015, Ngài kiện Tàu Cộng tại Tòa án Quốc tế đòi lại Hoàng Sa và Trường Sa. Ngài đã đưa ra chiến lược trưng cầu dân Ý năm 2017 để xác định ai mới là người chính thức đại diện cho Việt Nam. Ngài đã ký sắc lệnh cho Hoa Kỳ và đồng minh tiến vào hải phận Việt Nam để bảo vệ hải phận và an toàn cho đường hàng hải ngang qua Đông Nam Á. Ngài đã đứng ra khai sáng nền đệ tam Việt Nam Cộng Hòa và chính thức nhận trọng nhiệm Tổng thống ngày 11 tháng 11 năm 2018 để đáp ứng lòng dân qua lá phiếu trưng cầu dân Ý. Ngài đã lái con tàu quốc gia theo đường lối tâm trị, ôn hòa, có chiến lược và chiến thuật, đã từng bước đã dồn kẻ thù cộng sản vào chân tường, không dám sát hại dân chúng như trước. Ngài đã ký ban hành hiến pháp đệ tam Việt Nam Cộng Hòa do Quốc hội khóa 1 bàn thảo và đồng thuận ngày 16 tháng 2 năm 2020. Cuối cùng, vào ngày 14 tháng 4 năm 2021, tại Tòa án Môi trường Quốc tế, theo án lệnh ENC 201215, Ngài đã thắng kiện Tàu Cộng 38.000 tỷ Mỹ Kim và 5 đầu sỏ Cộng sản Việt Nam cùng 1 triệu đảng viên đồng loạt phạm tội, phải liên đới phải trả cho Ngài mỗi tên 20 tỷ Mỹ Kim. Ngài đã được Tòa án Môi trường Quốc tế ủy nhiệm làm thống lãnh lực lượng cảnh sát môi trường thế giới. Thế giới hiện đang đón chờ một chính phủ cho toàn cầu do Ngài lãnh đạo để tạo an bình, hạnh phúc cho nhân loại. Hôm nay, nhân dịp kỷ niệm đệ tứ Chu Niên ngày 11 tháng 11 năm 2022 và lễ khánh thành Luật Giá Tài, chúng tôi, những người Việt Nam trong 3 thế hệ gồm lão niên, trung niên và thanh niên, có người đã gần 100 tuổi, đã sống qua 2 thời đệ nhất và đệ nhị Việt Nam Cộng Hòa. Có người mới đôi mươi nhưng đều là nạn nhân của bọn cộng sản bán nước, hại dân, quyết không đội trời chung cùng giặc nước, tay sai Tàu Cộng, nhưng đã cảm nhận được, biết được, thấy được, rất kính phục tấm lòng yêu nước, thương dân, đầy nhân hậu, tha thứ, độ lượng, phục vụ, hy sinh vô bờ bến của Đức Quốc Công hơn nửa thế kỷ qua. Chúng tôi cũng đã được Ngài huấn dạy quyết noi theo gương sáng của Tổng thống để dấn thân vì Tổ quốc. Nay chúng tôi mang tiếng nói của quý đồng nghiệp và đồng bào trong quốc nội cùng tất cả thành viên trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời đệ tam Việt Nam Cộng Hòa tại hải ngoại, xin khẩn nguyện Đức Quốc Công vì yêu cầu cấp thiết của tình hình hiện tại đất nước không thể để chìm đắm lâu hơn trong tay giặc. Nhà phải có nóc và quốc gia cũng phải có một vị hoàng đế anh minh đức độ như Ngài để uy nghi lãnh đạo quốc gia theo truyền thống dân tộc, để gìn giữ kỷ cương văn hóa, luân thường đạo lý và chủ quyền đất nước, để hội tụ những anh hùng hào kiệt và anh thư chân chính Việt Nam khắp bốn phương, cùng chia sẻ bổn phận và trách nhiệm khi Tổ quốc bị giặc xâm phạm, cùng hãnh diện góp mặt với thế giới, chung vai kiến tạo một chính phủ toàn cầu.
Hiện tại, người dân đã sáng suốt nên lũ sâu mọt cộng sản không thể dễ dàng lừa bịp tạo chia rẽ văn hóa dân tộc chúng ta như trước đây chúng đã làm và đã thành công trong thời Pháp thuộc và đệ nhất đại nhị Việt Nam Cộng Hòa. Và một cách không phải ngẫu nhiên, Đức Quốc công Đào Minh Quân như trời đã định soi ngôi sẵn sàng. Ngài lại là hậu duệ chính thống của dòng Trúc Lâm, hoàng tộc Trần Triều, và dòng dõi của vị vương gia đã 3 lần đánh bại quân Nguyên, được dân chúng kính yêu nhất. Đó là Đức Thánh Vương Trần Hưng Đạo, ngoại tổ của Ngài cũng là vị đại thần được dân Việt rất thương mến. Nhìn nhận là Đại Quốc công đã viết ra bản Bình Ngô Đại Cáo, có công lao thiết lập xây dựng nên cơ đồ triều đại nhà Hộ Lê để phục vụ nhân dân. Đó là Đức Khai Quốc công Nguyễn Trãi, từ 2 dòng máu anh hùng và thánh thiện của tổ tiên thật tuyệt vời này. Đương nhiên, Ngài hội đủ những tố chất tinh truyền của dân tộc Việt Nam. Chắc chắn Ngài là một vị lãnh đạo anh minh, dũng lược, đầy tình yêu thương và có đức đại nhẫn, đại lượng để đoàn kết toàn dân. Ngài chính là vị chủ nhân được trời ban cho dân tộc Việt Nam may mắn của chúng ta, nhất là trong thời điểm cần thiết để hồi sinh dòng sinh mệnh của Tổ quốc đã bị cộng sản tàn phá hủy hoại như hiện nay. Toàn thể dân quân chúng tôi cùng cầu xin Ngài chấp nhận làm hoàng đế Việt Nam để chúng tôi cùng có chung một thông điệp gửi đến toàn dân và toàn cầu là một vị minh quân thuộc dòng tộc Trần Triều đã chính thức đứng ra lãnh đạo đất nước. Ngài giống như ngày xưa Đức Thánh Trần đã lãnh đạo toàn dân tộc đánh đuổi giặc Nguyên Mông, nhưng bắt Bình Vương Nguyễn Huệ lên ngôi hoàng đế để triệt hạ quân Thanh. Thông điệp này như một tiếng sấm vang dội sẽ làm thức tỉnh những người Việt Nam còn mơ ngủ. Nghe tiếng sấm và giật mình tỉnh giấc để cùng hòa vào lòng sinh mệnh của dân tộc, để cùng lớn lên đón chào thời đại mới nước Việt đã có vua. Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân, quá khứ là hiện tại của Ngài đã tự chứng minh tinh thần dân tộc, lòng yêu nước, thương dân vô bờ bến. Qua cuộc đời dấn thân, hy sinh để chịu đựng, nhẫn nhịn của Ngài hơn suốt 50 năm qua, kể từ khi chào đời đến giờ, đã chứng minh Ngài là người yêu nước chân chính, đã chứng minh rằng cuộc đời Ngài đã đến thế gian này chỉ lo cho dân tộc, cho đất nước và đồng bào của Ngài. Ngài là tấm gương thật sự của yêu thương, phục vụ và hy sinh cho đất nước và dân tộc đồng bào. Ngài chứng minh qua tính cách của Ngài, một người tử tế, nhân hậu, vị tha, rộng lượng, kiên nhẫn, kiên định, dũng lược, mưu trí, tài ba, và khai ngộ sẽ dẫn dắt dân tộc phục hồi mọi diền mối đạo nghĩa đến bến bờ vinh quang trường cửu. Ngài cũng sẽ tạo được chiếc cầu hòa bình hợp tác nối liền cho anh em nhân loại toàn cầu. Khi khai sáng đưa ra chủ thuyết tân dân, con đường hòa bình cho nhân loại, chúng tôi, Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc, xin cùng với tất cả thành viên trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa, toàn thể đồng nhiệm, tất cả chiến nghĩa hữu Việt Nam tân dân chủ trên toàn thế giới, cùng những người dân đang đau khổ vì bị cộng sản thống trị tại nội địa, đồng dâng lời thỉnh nguyện và cầu khẩn kính mong Đức Quốc công Tổng thống Đào Minh Quân chấp nhận đăng quang làm hoàng đế để lãnh đạo nước Việt Nam vượt qua cơn hiểm nghèo đến bến bờ vinh quang hạnh phúc. Ngài sẽ lãnh đạo và dẫn dắt chúng tôi thực hiện những bước chiến lược quyết định để đem lại chiến thắng khải hoàn cho cuộc cách mạng tâm trị, loại bỏ chế độ cộng sản tại quê nhà,
cho toàn dân được hít thở và vui sống trong bầu trời tự do tại Việt Nam, cho những người con xa xứ được hãnh diện trở về quê nhà, đoàn viên cùng những người thân ruột thịt, cho những nhà ái quốc được vinh dự bước ra khỏi chốn lao tù cộng sản, cho dân ta được no cơm ấm áo, được hãnh diện sánh vai cùng các cường quốc năm châu bốn bể, cho chủ nghĩa cộng sản phải tan rã, cho hòa bình thịnh trị nở hoa muôn đời trên đất nước Việt Nam và khắp nơi trên toàn thế giới, để nhân dân Việt Nam và nhân loại chuyển bước sang thời đại mới, thời thượng nguồn thánh đức. Một lần nữa khẩn xin Ngài vì lòng yêu thương dân tộc và nhân loại mà chấp nhận. Kính chúc Đức Quốc Công khỏe mạnh, trường thọ, sáng suốt, mạnh mẽ, tràn đầy hồng ân, thánh phước của đấng tối cao trời Phật. Kính chúc quý quan khách, quý tướng lãnh đại biểu có mặt hôm nay luôn được khỏe mạnh và bình an, sáng suốt và đoàn kết keo sơn, gắn bó dưới sự lãnh đạo của vị Hoàng đế anh minh của chúng ta, Hoàng đế Đào Minh Quân, để cùng nhau đi đến chiến thắng vẹn toàn, khải hoàn khao trên đất mẹ Việt Nam. Kính chúc đại hội thành công tốt đẹp. Toàn thể thành viên trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời, Đệ tam Việt Nam Cộng Hòa, Bộ Tư lệnh Chiến lược Cường quốc và ba quân tướng sĩ cùng đồng bào đồng trân trọng quyền nhân thỉnh nguyện vì quyền lợi hòa bình chung của nhân loại và an ninh của quốc gia. Toàn thể thành viên trong chính phủ quốc gia Việt Nam Cộng Hòa Đệ tam, Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc cùng toàn thể ba quân tướng sĩ và đồng bào xin kính cẩn thỉnh cầu Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân chấp nhận lên ngôi hoàng đế để thuận theo ý trời và hợp với lòng dân, và toàn thể thành viên đồng nhiệm trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời, Việt Nam Cộng hòa Đệ tam mong một lợi vì quyền lợi hòa bình chung của nhân loại và an ninh của quốc gia. Toàn thể thành viên trong chính phủ quốc gia Việt Nam Cộng hòa Đệ tam, Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc cùng toàn thể ba quân tướng sĩ và đồng bào xin kính cẩn thỉnh cầu Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân chấp nhận lên ngôi hoàng đế để thuận theo ý trời và hợp với lòng dân, và toàn thể thành viên đồng nhiệm trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời, Việt Nam Cộng hòa Đệ tam đang mong đợi vì quyền lợi hòa bình chung của nhân loại và an ninh của quốc gia. Toàn thể thành viên trong chính phủ quốc gia Việt Nam Cộng hòa Đệ tam, Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc cùng toàn thể ba quân tướng sĩ và đồng bào xin kính cầu thỉnh cầu Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân chấp nhận lên ngôi hoàng đế để thuận theo ý trời và hợp với lòng dân, và toàn thể thành viên đồng nhiệm trong chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời, Việt Nam Cộng hòa Đệ tam đang mong đợi. Kính thưa Đức Quốc Công, sau đây chúng tôi kính mời đại diện cho ba quân tướng sĩ và đồng bào trong nước kính dân Đức Quốc Công. Đại diện thứ nhất, Thiếu tướng Đào Kim Quang, dân Bạc Tỷ. Thứ hai, mời Thiếu tướng Hoàng Tôn, dân Ngọc Tỷ. Mời nữ sĩ Lê Phan, dân Hoàng Bào.
Mời đại biểu Chi Hoa dân mão. Mời đại biểu Cúc dân huy chương. Mời Trung tướng Trường Văn và Thiếu tá Lê Hoàng Phước dâng món quà bức tranh trống đồng. For lack of a better term, a historic day. It's been my privilege to represent the interests of this government as an appointed emissary to the United States of America. So let me begin formally. President Dow, members of the Joint Chiefs of Staff, officers and soldiers of the Third Republic Army of Vietnam, members of the press, ladies and gentlemen, today is a historic day. And it's my job today to try to give you some perspective of how the United States of America views what you've done today. Because one of the things that I heard President Dow say when he commemorated the Vietnam Memorial, which, by the way, is the only freestanding memorial other than the one in Washington, D.C. So now what you've done is you have bookended the country. We have one on the East Coast, we now have one on the West Coast. And one of the things that President Dow said that really impressed me, it was almost like it was under his breath, but I heard it. Thank you for what you've done. $58,721 Americans perished in Vietnam. And they perished because freedom isn't free. And tomorrow I'll be giving an address about President Dow's military career, but I'm going to set that aside for just a second and give you what I believe is a perspective of how the United States would feel if 380 million Americans were standing here right by my side. On November 13, 1982, in the hallowed city of Washington, D.C., the government of the United States of America filled and fulfilled a long overdue obligation with the formal dedication of the Vietnam War Memorial, which was an edifice that identified the names of 58,721 Americans who willingly gave their lives in the service of their country and the concerted mission of freeing the then Republic of Vietnam from the threat of the enslavement by the communists of the then North Vietnam. Today marks a milestone in history and an event that continues to cause a remembrance by the construction of a Vietnam War Memorial honoring once again 58,721 lives of Americans who defended the rights and freedom of their Vietnamese allies. There is, however, a marked difference between the ground that the memorial rests upon in Washington, D.C. and the ground that we stand upon today. This ground is the only soil that is a military base of free ground outside the confines of the now communist-controlled Vietnam of today.
The Third Republic of Vietnam now recognizes and honors the incredible sacrifice of 58,721 Americans who gave their lives for the very freedoms that these grounds and this monument celebrates and memorializes today, and for all the world to see. President Dow, I lost a relative in Vietnam. August 3rd of 1970, Spec 4 United States Army Carl J. Hellring, who was part of the military division of the U.S. Army in Vietnam, and an interrogator, was called out into the field to interrogate a captured officer of the NVA. During that journey, wearing 90 pounds on his back, going through a rice paddy, he unfortunately hit a sinkhole and drowned. His name is out there on that monument. I thank you for memorializing my one and only relative who perished in Vietnam. Thank you, sir. Dear Imperial Duke President Đào Minh Quân, the next guest I would like to invite to deliver a speech is Mr. Mike Leonard Stack. Yeah, and also Mr. Stack is a member of the Republic Party of the United States. So he's here on behalf of the Republic Party. Thank you. Thank you very much for allowing me to be here today to say a few words for your cause, and thank you again for the great work on the Hexagonal Monument. That monument, as Frank said, is a great memorial to the lives of young men who sacrificed their lives for freedom. You veterans in the audience today, you military men, know what it is like to sacrifice. Your brothers are buried in Vietnam. Your allies are memorialized here. I congratulate you for your efforts for the cause of freedom for the people in Vietnam. I noticed I love the ceremony you're doing today because you invoke the will of heaven. We Christians in America also believe in God's will. As a matter of fact, our founding fathers invoked God's will at Valley Forge when George Washington's army was freezing and victory was far from being assured. As a matter of fact, most of the men were deserting because they had nothing to eat and were freezing to death. So war is a cycle, as life is a cycle. Today I saw a lot of heartfelt tears talking about the conditions in Vietnam. What can the people of Vietnam look forward to with the Third Republic of Vietnam and Honorable Ta Quang Minh as the leader? First, we are people of faith. God has created us in His own image and likeness. Therefore, our faith in God gives the people of Vietnam something to be hopeful for. Communists offer nothing but tyranny and oppression. What the people live for is hope. So the Third Republic of Vietnam is offering faith in God, faith in the government of the Third Republic of Vietnam, hope for a better future, and also a return of the ancestral lands to the long-suffering people of Vietnam. That is a noble cause. I congratulate you. Today, once again, we invoke God's will. God, our Father, please help the people of Vietnam. Please help their struggles. I saw the tears. I heard the words. Everyone is sincere in their belief that with the current government of Vietnam will be able to return to Vietnam and offer hope and faith and love to the people of Vietnam. I thank you very much for allowing me to speak to you today. And we pray that God will bless the Third Republic of Vietnam and our new emperor,
that he will be given much success and be blessed by God. So may God bless the new emperor. May God bless the people of Vietnam. And on this Veterans Day, may God bless America. Amen. Thank you. Congratulations on your new position. May God bless you in your work. You're welcome. Thank you. Mười năm qua anh phiêu bạt sương gió, nguyện ước trong tim anh biết hỏi phương nào. Đời lênh đênh trôi theo dòng mệnh bạc, tìm quê hương qua dấu vết đau thương. 10 năm sau đôi chân mòn sỏi đá, từ đó dâng cao cao ước nguyện muốn chung. Nhìn quê hương thân em gầy bóng nắng, nghe tim mình đau trọn cả mùa xuân. Ôi trùng khơi rừng rừng cuộn sóng, núi rừng ơi hợp tấu nỗi hờn. Ngày tự do quê hương mòn mỏi ngóng, trong lòng người đi nối nhịp trùng dương. Cùng chung nhau đôi vai đồng hợp nhất, dập bóng dương cao cao vút một ngọn cờ. Ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày quê hương dân Việt hết đau thương. Ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày trong mơ, ngày sông núi đợi chờ.
Thank you. Let me see on my very important people. Please sit. Thank you. Thank you very much. Thank you. Trân trọng kính mời Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân niệm hương và cầu nguyện trước bàn thờ Tổ quốc. Kính mời quý vị tướng lãnh và các chỉ huy, quý đại biểu Quốc hội và quan khách cùng đứng lên Quốc công dâng lời cầu nguyện với Đức Quốc Công. We sincerely invite Imperial Duke Dao Mingguan, President of the Republic of Vietnam. Third, since for the fatherland of invite all generals, commanders, representatives, congressmen, congresswomen, and all guests Yankees together to join in prayer with Imperial Duke President. Kính mời Đức Quốc Công và quý vị an toàn. Ladies and gentlemen, please take your seats. Và Thượng tướng Huỳnh Thắm dâng lời cầu nguyện. Welcome, Lieutenant General Lam Ali Yu and Brigadier General Yuan Tong offering prayers. Được sự ưu ái, giúp đỡ của chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ, chính phủ quốc gia Việt Nam lâm thời do 3 thế hệ Việt Nam thành lập ngày 21 tháng 10 năm 1990 tại thành phố Garden Grove, quận Cam, tiểu bang California, Hoa Kỳ, là hiện thân của Việt Nam Cộng hòa Lưu vong. Cơ chế này là hữu thần, dựa vào đức tin,
sự thật và lòng dân là căn bản. Nhân danh đức tin, tình yêu và sự thật, chúng tôi xin trân trọng kính mời Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân, Tổng thống Việt Nam Cộng hòa Đệ Tam, cùng tất cả quý vị tướng lãnh, các cấp chỉ huy, các quý đại biểu Quốc hội và toàn thể quan khách nghiêm trang để cùng thông công dâng lời cầu nguyện. With the love and support of the United States government and the people of America, the Provisional National Government of Vietnam is established by 3 generations of Vietnamese people on October 21st, 1990 in Garden Grove, Orange County, California, United States. Is the embodiment of the Republic of Vietnam in exile. This mechanism is a theistic, based on faith, truth, and the people are fundamental. In the name of faith, love, and the truth, we respectfully invite Imperial Duke Đào Minh Quân, President of the Republic of Vietnam III, and all of the generals, the commanders, the representatives, and the National Assembly delegates, and all the distinguished guests solemnly to offer the prayers. Hôm nay là ngày 12 tháng 11 năm 2022. Chúng con là các thành viên đồng nhiệm trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và toàn thể quan khách cử tọa cùng nguyện. Lại Đấng tối cao, Thượng Đế, Trời Phật và hồn thiên sông núi, xin phù hộ độ trì ban phước lành cho chúng con. Xin che chở cho đất nước và đồng bào thân yêu của chúng con được thoát họa cộng sản và nạn chiến tranh tàn phá. Xin bảo vệ Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân và tất cả những nhà ái quốc chân chính. Xin cho chúng con thêm khôn ngoan, đoàn kết, nhẫn nại, can đảm, sáng suốt để cùng với Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Đệ Tam Việt Nam Cộng hòa dẫn đưa dân tộc Việt Nam vượt qua cơn hiểm nghèo đến bến bờ hạnh phúc, vinh quang, trường cửu. Mọi nhà được an hưởng thái bình, thịnh trị của thời Thượng Nguyên Thánh Đức. Xin gìn giữ và tôi luyện cho chúng con tinh thần Việt Nam chân chính. Sống thì phải cho lắm liệt, mà thét cũng phải đáng tự hào, bất khuất và hùng anh. Đúng theo gương sáng của vị lãnh đạo tinh thần của chúng con đã tuyên xưng. Today is November 12, 2022. At the Congress of the Government, we are agreed fellow members of the Provisional National Government of Vietnam and all guests, the audience, pray together. Lord, the Supreme, God, Buddha, and the sacred souls of the national spirit of Vietnam, please protect, preserve, and bless us. Please protect our beloved country and the compatriots from the scourge of communism and the ravage of war. Please protect our Imperial Duke, President Đào Minh Quân, and all the true patriots. Please give us more wisdom, solidarity, united, patience, courage, and insight together with the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, to lead the Vietnamese people to overcome dangers to the shore of happiness, glory, eternity. Everyone can enjoy the peace and prosperity of the Golden Age era. Please preserve and cultivate for us the true Vietnamese spirit. Living, it must be brave, but dying, it must be proud, indomitable, and heroic. Following the footsteps of our spiritual leader we have mastered. Our guiding principle is recovering our fatherland without causing more suffering to the Vietnamese people. Kính mời Đức Quốc Công và quý vị an tọa.
Ladies and gentlemen, would you please take your seats at this time? Thank you. Yesterday, I was honored, and it's my privilege, on Veterans Day to attend the inauguration of the Hexagonal Monument. The Hexagonal Monument is a tribute to the 58,721 U.S. servicemen who perished at an early age in Vietnam. These are veterans, our heroes, who did not return home. We seek to honor them and remember them by attending the ceremony yesterday at the Third Republic Vietnam's compound in the Upper Desert. It's a beautiful, bright day, and it was a great honor to be there. And it was humbling to see my relatives' names on the wall. They died for liberty, they died for freedom, and they died for opportunity. We remember their names and the price they paid for freedom. Today, we still seek freedom and opportunity for the people of Vietnam. We seek an opportunity to change the course of history. There's not many movements in history that is giving the suffering people an opportunity for a better life. The Third Republic of Vietnam is offering a better future for the people of Vietnam. A future of peace, prosperity, and based upon individual rights and liberty. Freedom of speech, freedom of assembly, freedom of religion. The very freedoms we as Americans enjoy today to assemble here on this Veterans Weekend, to honor the dead, support their families, and offer hope for the living. We, as children of God, grew up in families. We learned from our parents. Our grandparents teach their children. We are a family gathered together. We are children of God. Our rights in America are founding fathers based upon recognition that God Almighty is our Father. Our rights come from God. The Declaration of Independence declared formally that the people of the colonies wanted freedom, peace, opportunity, and individual liberty. The Constitution of the United States and the Bill of Rights codified the original founding principles of the United States of America. This is what the Third Republic of Vietnam's vision for the people of Vietnam. The people of Vietnam are hungering for the freedom that we enjoy today. Under the able leadership of President Dow and his vision for the people, we guarantee that they will have a better life. The members gathered together today in this assembly and worldwide who are watching us, look to us for leadership. The message of freedom and liberty must be carried forth like the torch of freedom represented by the Statue of Liberty. We need a peaceful transition from communism to republicanism. A peaceful transition so that future generations that are not even born yet will remember that we today have dedicated ourselves for their freedom and their liberty. The people of Vietnam need a better opportunity in life. They seek what every person wants: peace, freedom, and opportunity under God. Our message today is that the Third Republic of Vietnam will encourage and support a peaceful transition from communism. President Dow and his vision for this peaceful transition requires our support and our help. We, as citizens of the United States, recognize our obligation to help the people of Vietnam so that their future is like ours and our future will be theirs. May God bless
the Third Republic of Vietnam. May God bless our able President Dow, and may God bless America on this Veterans Weekend. Thank you. Thank you, Mr. Michael Leonas. Kính thưa Đức Quốc Công, sau đây chúng tôi kính mời Chuẩn tướng Huỳnh Thấm, trưởng ban tổ chức, đại diện ban tổ chức và Chuẩn tướng Nguyễn Hữu Trí trân trọng chào mừng ngài Tổng thống, quý tướng lãnh, quý đại biểu, quý đồng nhiệm và quý quan khách tham dự lễ khánh thành Lục Giác Đài và lễ kỷ niệm 31 năm nhận trọng nhiệm Thủ tướng Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời và đệ tứ chu niên đăng quang Tổng thống của Đệ Tam Việt Nam Cộng Hòa thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn Tổng thống, Chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ đã chào đón người tị nạn Việt Nam và đồng thời nhìn nhận trợ giúp Tổng thống và Chính phủ của chúng tôi. Who says we can't have a celebration for veterans in two different cultures and two different languages, ladies and gentlemen? Next, we cordially invite Brigadier General Nguyen Tham and Brigadier General Nguyen Trai. They represent the organizing committee respectfully to welcome our honorable President, Generals, Representatives, Congressmen and Congresswomen, Council members, and distinguished guests attending the inauguration ceremony of the Hexagon Monument, which I attended yesterday, and also the celebration of the 31-year anniversary as Prime Minister and the 4th anniversary coronation with the great success of the Imperial Duke Dao Minh Quan as the President of the Third Republic of Vietnam. Thank you to the President and the United States government and the people of the United States of America who welcome the Vietnamese refugees and at the same time acknowledge and support our President and government of our country. Ladies and gentlemen, Trung tướng Thái Mì Thấm Quỳnh trân trọng kính chào Đức Quốc Công, Tổng thống Đào Minh Quân, kính chào Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc, kính chào quý giới chức, quý tướng lãnh, quý viên chức, quý đại biểu và tất cả quý quan khách thượng tọa. Kính thưa Đức Quốc Công, Tổng thống và toàn thể quý vị, thật là một vinh dự quá to lớn cho chúng tôi, một hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa non trẻ, kinh nghiệm còn ít ỏi, hiểu biết nông cạn, nhưng đã được Bộ Tư lệnh Chiến lược Toàn quốc và Bộ Ngoại giao của Chính phủ giao cho một công tác quá lớn lao là làm trưởng ban để cùng quý đàn anh, đàn chị đứng ra tổ chức một lễ hội trọng đại kỷ niệm đệ tứ chu niên ngày Đức Quốc Công Tổng thống Đào Minh Quân nhận trọng nhiệm trước lịch sử và khánh thành Lục Giác Đài. Chúng tôi tự hiểu đây là một trong những thử thách mà những người hậu vệ Việt Nam Cộng Hòa như chúng tôi phải cố gắng vượt qua để tiếp bước cha anh, để phụ một phần nhỏ nhoi vào đại công nghiệp giúp dân, cứu nước mà ngài Đức Quốc Công đang hy sinh đứng ra gánh vác, là lãnh đạo chính phủ và toàn dân cởi bỏ ách thống trị của Cộng sản Việt Nam và Cộng sản Tàu đang đè nặng trên quê hương Việt Nam thân yêu của chúng tôi.
Xin được thay mặt ban tổ chức để trân trọng kính cảm ơn và kính chào mừng Đức Quốc Công Tổng thống, quý tướng lãnh, quý đại biểu, quý đồng nhiệm, quý quan khách đã đến đây tham dự lễ khánh thành Lục Giác Đài và Đại hội đệ tứ chu niên kỷ niệm Đức Quốc Công đăng quang Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa. Chúng tôi cũng không quên cảm ơn Tổng thống, Chính phủ và nhân dân Hoa Kỳ đã chào đón người tị nạn Việt Nam và đồng thời đã nhìn nhận trợ giúp Đức Quốc Công Tổng thống và Chính phủ của chúng tôi giải thể tà quyền Cộng sản tại Việt Nam. Một lần nữa, trân trọng chào đón và kính chúc Đức Quốc Công Tổng thống và toàn thể đại hội mọi sự tốt đẹp, thành công, tràn đầy ơn phước của Thượng Đế Trời Phật. Trân trọng kính chào. Dear Imperial Duke President Đào Minh Quân, Lieutenant General, I will do a brief translation of Brigadier speech. So I will try all my best because this is the last minute. I am Brigadier General Nguyen Thắm, head of the organizing committee. Respectfully greet Imperial Duke President Đào Minh Quân and greet Central Strategic Command, generals, delegates, members, and all our distinguished guests, and the compatriots at home and abroad. Imperial Duke Đào Minh Quân and everyone, it is a great honor for us, a young descendants of the Republic of Vietnam, with little experience and shallow understanding. However, I was assigned a great task by the General Strategic Command and the Minister of Foreign Affairs of the Provisional National Government of Vietnam as the head of the organizing committee for this event. Together with the senior, to organize a great celebration of the 4th anniversary of Imperial Duke President Đào Minh Quân as the President of the Third Republic of Vietnam, and also the celebration of inauguration ceremony of our Hexagon Monument, which we did yesterday at our headquarters. I understand that this is one of the challenges that the descendants of the Republic of Vietnam will have to overcome in order to follow on his father's footsteps and to contribute a small part to help the people and save the country. That Imperial Duke Đào Minh Quân is sacrificing himself to lead the Provisional National Government of Vietnam and the people to remove the Vietnamese communists and the Chinese communists that are weighing heavily on our beloved homeland of Vietnam. On behalf of the organizing committee, I would like to thank you and pray respectfully, gratefully, respectful gratitude to the President, generals, delegates, colleagues, guests who are here today to attend the inauguration ceremony of the Hexagon and the 4th anniversary of Mr. Imperial Duke Đào Minh Quân, President of the Third Republic of Vietnam. We also thank to the government of the people of the United States of America for welcoming the Vietnamese refugee and at the same time for acknowledging and assisting the Imperial Duke President Đào Minh Quân and our government to dissolve the evil communist power in Vietnam.
Once again, my best wish to Imperial Duke President Đào Minh Quân and all of you. May God and Buddha bless you all. Thank you. Well, as we all know in government, there's a thing called protocol. So I've been given an opening before I get into my speech, given to me by Lieutenant General Wei. Thank you very much, General Wei. Dear Honorable Imperial Duke President Đào Minh Quân and distinguished guests, I'm Frank Ellering, Government Commissioner, Black Tiger number 2, and an entrepreneur, and the returning emissary of the Third Republic of Vietnam to the United States. I'm very honored to be allowed by the President to give a speech on the occasion of the 4th anniversary of the President's inauguration and the inauguration of the Hexagon Monument today. Before I say one more thing, one of the biggest tragedies in this country is that we have eliminated Vietnam out of the history books that we teach our children. So in that spirit, every combat veteran that served in Vietnam, please stand and be recognized. Members of the press, please take a moment. Today, I would like to expand your guest list a little bit. There were 2 individuals who sought to be here today. Mr. Lon Gibby, CEO of Gibby Media, as you well know, filmed a very big documentary at one of the events out in Ottawata. Also, he filmed the movement of the Vietnam Mobile Wall, right, across the country. And he extends to you his heartiest congratulations at the erection of the Hexagon, which he was so intensely moved to see your government place that on the West Coast. Also, Mr. Leo Wanta, who served under President Reagan for 8 years. He was an ambassador, and he's heavily involved in Vietnam affairs right now as we speak. The call sign between Air Force One and him was Eagle One to Wanta. And he would love to have been here today to recognize you and your sacrifice and the erection of a Vietnam memorial. President Quan, members of the Joint Chiefs of Staff, officers and soldiers of the Third Republic of Vietnam Army, members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen, duty, honor, country. Those words were echoed by the former General of the United States Army, Douglas MacArthur, when he called for his last call at West Point, the final roll call. And those were the words that he gave to those cadets before he exited as a general. Now let me say this to you. When he spoke before Congress and he was deposed by President Truman, he uttered these words that were given to him by the leader of South Korea. And he looked at all the congressmen and senators and he said, "Don't scuttle the Pacific." Where are we today? To be able to honor a man who served his nation is an incredible privilege for me today. The reason being is because I was 3 numbers away from going to Vietnam. In 1971, I was in college. I had a 2S deferral. The lottery number that I had was 121. At 118, they stopped. I always say God the Father, God the Son, God the Holy Spirit prevented me from going to Vietnam. And that's why I'm standing here today. But may I say this? I would have been proud, sir, to be in your command. This man, when the war tocsin sounded in 1968, he enlisted in the ARVN. Not at the age
that was technically the age that you were supposed to have enlisted, right? He actually borrowed an ID from his brother that made him that age, and they accepted him. Yes, sir? Yes, thank you. And then he finished high school, and then when the communists did the massive incursion from the north, he re-enlisted. And he didn't re-enlist to be a private, ladies and gentlemen. He re-enlisted to become a leader. He re-enlisted to save his nation. And he took some of the toughest training from the United States forces that he could get his hands on. In fact, one of the Marine divisions was known as the Tiger Division. You remember, sir, when you first met me? Because I was a member of the cast of Ride the Thunder, which was about Vietnam, right? You looked in my eyes and you said, Tiger. Let me tell you something, I've never been the same since you said that. Never been the same since you said that. And then the president, he got involved in some of the hottest spots in the Vietnam conflict. When you talk about Quang Tri, we dropped more armament on Quang Tri than probably in World War II. Because that was a major incursion point of the communists into the South. The other thing is that you were Dong Ha, sir. Dong Ha in 1973, that's what our movie was about, Ride the Thunder. By the way, you can find that on Amazon Prime. And I highly recommend you go there because we got the truth right, as the president knows. We told the truth about what happened in Vietnam. And by the way, you Vietnam veterans out here today, you did not lose the war in Vietnam. You never lost one major battle in Vietnam. The history books say it. You never lost a major conflict in Vietnam. You were Dong Ha, sir. You were 50 miles away from when that bridge blew. When Hanoi ordered the South to be taken, Saigon to be overrun in 1973. They had a battalion of T-72 tanks and 20,000 regulars of the NBA. Let me tell you something. Those are crack troops. That's not Viet Cong. And they came down to that bridge, and Lieutenant Colonel John Ripley hung off the span of that bridge 5 separate times with 100 pounds of TNT, going through razor wire, cut his legs to ribbons, and blew that bridge. And sir, you being within 50 miles of that bridge, you were a part of his defense. Because Major Le Ba Binh, who was the ARVN commander at that bridge, he lost 70% of his command, defending one man. Folks, Vietnam was tough. This man formed a Black Tiger division of the ARVN. Let me tell you a little bit about what that means. How many of you out there who are veterans know what it means when I say recon? Reconnaissance, right? That's going behind the lines. That's going behind the lines. That's going right into the teeth of the enemy. And he didn't go in there with a division. He didn't go in there even with, what, 54 soldiers, right, sir? Yeah. 54 soldiers. You think his life was on the line? And you know what the purpose was? To unseat the oligarchs, to get a hold of high-ranking North Vietnamese officers, and the bottom line is to disrupt the chain of command. Because when you disrupt the chain of command, you put that army into a frenzy, right? Your president knows what it takes to disrupt the chain of command. He knows what it takes to take back Vietnam. Well, I wish I could say this ended on a happy note. But on April 30th, 1975, we lost Vietnam. And I don't think we lost Vietnam because we lost the war. I think we lost Vietnam because John Kerry lied to the 93rd Congress of the fact that we were committing war crimes back then, and the 93rd Congress took the bullets out of your guns, sir. And you cannot win a war if you don't have ordnance. And I think what was amazing is that he was ordered back to Saigon in February, but you didn't stay there, did you? You went back because you left 53 other guys behind. And when Saigon fell, this man was still fighting 3 days afterwards. That's the kind of president you have. He didn't want to let go. And then unfortunately he was arrested, placed into a communist re-education camp. You called it, sir.
Did you write my speech? It was amazing, okay? It's a jail. And during that 4 years, they tried to convince him that he wasn't who he said he was. What's amazing is how he escaped. He learned the dialect of the North Vietnamese officers. He somehow found a Vietnamese high-ranking uniform. And during an incredible, what was it? It was like an extravaganza inside the prison camp. It was like a musical interlude, different things like this. He put on that uniform. He got in a military vehicle. He drove to the front gate. In that dialect, he basically ordered them to open the gate, and they let him out. Then he took it upon himself to help a guy construct a boat. 200 people got inside that boat, sailed out into the South China Sea. Let me tell you a little bit about that. Do you know how many Vietnamese perished in the South China Sea? 250,000. 250,000 people trying to get out of communist hands perished in the South China Sea. They were met by a West German freighter, I believe, sir, right? Out in the middle of the pitching waves. And all the people got off that boat, and your wife was on the deck, and then she turned to you and said, I think there's somebody else left on the boat. What does this man do? He comes down the side of that freighter, gets back on the boat, looks for somebody, guess what? Nobody was there. But that doesn't matter. He cared about one life. One Vietnamese life mattered to President Quang. And what was amazing is, by that time, the freighter had sailed away. And he's like on the boat all by himself, and all of a sudden said, wait a minute, we left somebody behind. So we went back and got him. And did that stop him? No. He left Vietnam, and then he turned around and he went back. And sir, I don't know all the ramifications and all the things that you did, but you left 53 soldiers behind, didn't you? And you went back to try to get them out. And unfortunately, you were not able to accomplish that. But ladies and gentlemen, let me tell you something. He cares about people in bondage. He cares about people who don't have rights. He cares about people who are not free. And he was willing to put his life on the line to go back and get his 53 men that he soldiered with all those years. Then he came to the United States. Founded several very successful companies. Guess what? He doesn't own one of them today. And all the millions that he made, what did he do? He reinvested it back in the refugees of Vietnam in 17 different locations, trying to get them repatriated to the United States. Your president is not about money. He's not about status. He's about freedom. Let me end with this, sir. Admiral Bull Halsey was asked a question at one time. In fact, he was interviewing a man who was about ready to quit because he didn't think he measured up. And Bull Halsey said to him these words, "There are no extraordinary men, just extraordinary circumstances that ordinary men are forced to deal with." Sir, you are an extraordinary man. You've been met with circumstances, and you met them. And that's why you're sitting there today, and that's why Vietnam, one of these days, sir, will be free. And may I say this? The first time I was in Adelanto, and you had me speak, pretty windy out there, right? I can't believe you were in a tent for 10 years. It absolutely blows my mind. How'd you keep the pegs down and blowing away? Anyway, I heard the thunder outside the doors of the complex out there, and I walked out, and the wind was blowing really hard. You know what that thunder was? It was a masted flag of the American Stars and Stripes, and the flag that you see here that's been demasted off of the nation of Vietnam. And I said to you, sir, at that time, I'm going to live for the time when I could see the American flag masted again, the South Vietnamese flag masted again, flying high in the breeze over free ground in Vietnam. Thank you. Cảm ơn Frank Harry. Thank you to Frank
Barely. Kính thưa Đức Quốc Công, sau đây chúng tôi xin mời lại ba vị đọc lại thỉnh nguyện thư. Dear Imperial Duke President Đào Minh Quân, dear Generals, Commanders, Representatives, and all guests, today we'd like to do the petition again second time because yesterday we did petition Mr. President Imperial Duke Đào Minh Quân to be Imperial of Vietnam, but he refused. He rejected because he said that is a huge mission. So now, today, as descendant of Republic of Vietnam III, we will try one more time and hopefully Mr. President will consider this mission. The Third Republic of Vietnam, the Provisional National Government of Vietnam, National Strategic Command, petition of the compatriots and military forces at the Congress on November 12, 2022. Dear our most beloved Imperial Duke President Đào Minh Quân, dear Generals, delegates of the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, dear Vietnamese compatriots, together with all our honorable guests present at the Congress today. Today is November 12, 2022, in front of the Fatherland altar, during inaugural ceremony of the Hexagon Monument and the 4th anniversary of Mr. President Imperial Duke Đào Minh Quân as the President of the Third Republic of Vietnam. We, representing the strategic National Commander post, generals, members, colleagues, comrades of the Vietnamese New Democracy, and all the government representatives all over the world. Together with our compatriots and colleagues in the country, respectfully hand out petition to Imperial Duke President Đào Minh Quân with all our heart and mind, as follows. Dear Imperial Duke President, dear Congress and all compatriots, after the communists took over the Vietnamese nationalist government in the North 1945 and then waged a war to invade the South, the whole country was like a gunpowder furnace. However, after the communists captured our country on April 30, 1975 to set up the so-called state of the Socialist Republic of Vietnam in Vietnam. The beloved homeland was further degraded by them. Millions of people had to leave their umbilical cord burial place to live, were left dead in the deep sea, far away in the forest. It is so painful, so lamentable. Those who remain must live in new economic zone under communist shackle of cunning control as walking zombies, leaving the towns for the communist police to plunder. Girls have to sell themselves for foreigners, and boys have to work as a slave all over the world. Never before has the Vietnamese homeland suffered much mourning, humiliation, and misery. The patriots in the country have risen up many times, but because they were all murdered, imprisoned, and brutally terrorized in a row, they were all disbanded. As a result, a strong blood spirit against foreign invaders, while erupting, was unable to develop in the country as it has in other countries. Fortunately, thanks to the grace of God, the Holy Soul, and the Holy Spirit, the sacred ascent of the Vietnamese and the land has been forged. And with the help of our ally, the United States of America, so the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam,
was established on October 21st, 1990. It is led by a resilient, indomitable national soldier, a virtuous and talented leader to help the people and save the country. That person is a genuine Vietnamese person who was elected by 3 generations of Vietnamese, including elders, middle-aged, and youth, to be Prime Minister of the Provisional National Government of Vietnam on February 16, 1991. After that, millions of Vietnamese compatriots voted for him in a referendum to be the President of the Third Republic of Vietnam. He was also awarded the title as the title of Imperial Duke by the First National Assembly of the Third Republic of Vietnam, consisting of 1,070 delegates. Mr. President, I'm supposed to do a short introduction, but I'm not going to do that. One of the things you said at the Hexagon yesterday that moved me, you said, "We will never forget what you've done." And I know you said that to 58,721 plaques and names at that Hexagon. Mr. President, it's my job to make sure America is never going to forget what you've done. His name is Dow Minh Quang, an ARVN lieutenant and commander of the famous Black Tiger unit in the years 1972 and 1975 at the front line of Quang Tri line in the Tactical Zone 1 and the Vietnam-Cambodia-Laos border. The man who escaped communism to build a career and achieved great success in the United States in the 1980s, he found and trained generations of descendants of the Republic of Vietnam. He is the representative of the true spirit and the tradition of Vietnam, an indomitable, resilient, a peaceful, generous, and loving spirit. He has spread, nurtured, and molded his spirit and heart to thousands of people for generations of Republic of Vietnam descendants. Although he's overseas, he is the soul of Vietnam, gathered from the sacred souls of the national spirit. The nation's 1,000-year-old spirit is shining. That bright sunshine is shining all over the world and is shown inland into the deep forests, faraway mountains, and distant countrysides. As a result, there have been many great Vietnamese heroes from inland all over the world taking part in the PNGVN and the Third Republic of Vietnam and being honored to stand together under the 3 red-striped golden flag of national justice led by him. We are determined to continue with our hearts, blood, and bones to ensure that this ideal of life of the Vietnamese people, of the Vietnamese descendants, of the Vietnamese cultural and spiritual traditions is respected, nurtured, preserved, and protected by our own lives, mixed in with his breath, blood, and sweat that he's been dedicating to the fatherland. No matter where he is, his spirit is always immortal, forever cherished, honored, maintained, and developed in the blood of generations of true Vietnamese descendants. He has made many important and major achievements. He donated all of his assets to help 200,000 compatriots in 17 communist refugee camps in Southeast Asia. He proclaimed the New Democracy era, founded the Vietnam New Democracy movement, and proposed a global government in 1987. He and the Patriots unmasked the Ho Chi Minh in UNESCO, pointing out that he was a Chinese spy and not Vietnamese. This action broke the communist conspiracy when they applied to UNESCO to recognize Ho Chi Minh as a world celebrity in 1990. He issued a statement to the world to deny all contracts signed by the Communists of Vietnam and the so-called State of the Socialist Republic of Vietnam. The United States Republican Congress invited him to declare the continuation of the war against the communists in Vietnam. He affirmed Vietnamese territorial sovereignty in the East Sea and asked China to withdraw from Vietnam waters in 2010. In 2013, he filed an application at the International Criminal Court against 19 communist oligarchs in Vietnam, which pointed to Ho Chi Minh's crimes of genocide and anti-humanity as the leader. In 2015, he sued China at the International Court to reclaim Wang Sa and Truong Sa. He came up with the referendum strategy in 2017 to determine who is the official representative of Vietnam. He signed a decree for the United States
and the Allies to enter the waters of Vietnam to protect the territorial seas and the safety of navigation throughout Southeast Asia. He stood up for the enlightenment of the Third Republic of Vietnam and officially assumed the position of president on November 11, 2018, to appease the people's hearts through the referendum votes. He has steered the national ship in the direction of a peaceful, true mind revolution that has been strategic and tactical. It has gradually cornered the communist enemies, causing them to no longer dare to kill people as they did. He signed and promulgated the Constitution of the Third Republic of Vietnam, which was discussed and agreed upon by the First National Assembly on February 16, 2020. Finally, on April 14, 2021, at the International Environmental Court, according to the order ENC 201-215, he won the case against China for US $38 trillion and 5 Vietnamese communist oligarchs and 1 million accomplices of sin must jointly pay him $20 billion US each. He has been appointed by the International Environmental Court as the Commander-in-Chief of the International Environmental Marshal. The world is currently waiting for a global government led by him to create peace, happiness, and prosperity for and in humanity. Today, on the occasion of the 4th anniversary of the Presidential Coronation Day, November 11, 2022, and the inauguration ceremony of the Hexagon Monument, we, Vietnamese people of 3 generations, including elders, middle-aged, and youth. Among us, there are some people who are nearly 100 years old, have lived through the first and second periods of the Republic of Vietnam, and are only in their 20s. We are all victims of the communists who sell the country and harm the people. We are determined not to be under the sky with the enemy communists and their henchmen. We have felt, known, seen, and greatly admired the patriotism, love for the people, full of kindness, forgiveness, generosity, dedicated services, and boundless sacrifices of our Imperial Duke for the past half-century. We have also been taught by him and are determined to follow his example to commit ourselves to our motherland. Today, we would like to bring the voice of our colleagues and compatriots in the homeland, along with all members of the PNGVN and the Third Republic of Vietnam, abroad to respectfully petition Imperial Duke President. Because of the urgent need of the current situation, the country cannot afford to remain in the hands of the enemy any longer. The house must have a roof, as well as the country must have a wise and virtuous emperor like you, to majestically lead the country according to national traditions, in order to maintain cultural cores, moral ethics, and national sovereignty, to bring together genuine Vietnamese heroes from all over the world to share the duties and responsibilities to free the country from the invaded enemy, to proudly participate in the world, to jointly create a global government. At present, the people have opened their eyes, so the communist world cannot easily deceive and create a division in our nation, as they did before and succeeded in the periods of the French colonial and during the First and the Second Republic of Vietnam. And it's not a coincidence that God had created a throne ready for him, Imperial Duke Đào Minh Quân. He is an Orthodox descendant of Trúc Lâm lineage, the Tran royal family. His ancestors is Imperial Duke who had fought 3 times to defeat the Yuan Mongol army, the most beloved by the people, the Holy Imperial Duke Trần Hưng Đạo. His paternal ancestors was also a great Mandarin who was loved and recognized by the Vietnamese people as Grand Duke, who wrote the great proclamation upon the pacification of the world, created with establishing the building, the structures of the late Lý dynasty to serve the people. He is Grand Duke Tế Văn Hậu Nguyễn Trãi, from the 2 heroic and holy bloodline of these wonderful ancestors. Of course, he has all the essential qualities of the Vietnamese nation. He is certainly a wise, brave, loving leader with great forbearance and generosity to unite the people. He is the owner of the country and is God-gifted for our lucky Vietnamese people. Especially at this time, we need to revive the stream of life of the motherland, which is being ravaged and destroyed by the communists. We
all the people and military officers sincerely petition Imperial Duke Đào Minh Quân to accept to be the Emperor of Vietnam, so that we can share the same message with all the people and the whole world. It is an enlightened emperor belonging to the Trafford royal family has officially stepped up to lead the country. Just like in the old days, the Holy Train lead the whole nation to fight the Yuan Mongol invaders. And like Bắc Bình Vương Nguyễn Huệ, ascending to the throne of emperor to get rid of the Queen Army. This message is like a resounding thunder that will wake up Vietnamese people who are still daydreaming. Wake up startled by hearing the thunder, to join the nation's stream of life, to stand up together to welcome the new era. The Vietnamese has an emperor. Dear Imperial Duke President Đào Minh Quân, your past and present have proven themselves about your national spirit, patriotism, and boundless love for the people through your life of dedication, sacrifice, endurance, and patience over the past 50 years. Since your birth until now, it has proven that you are a true patriot and that your life in this world is only for your people, country, and compatriots. You are a true example of love, service, and sacrifice for the country and people and compatriots. It has been proven through the Imperial Duke's characters and capacity you are a kind, benevolent, selfless, generous person, patient, steadfast, courageous, ingenious, talented, and most of all, you are Theist, Son of God, a true practitioner who has attained enlightenment and is leading the nation to restore all moral cause to the shore of eternal glory. You will also create a bridge of peace and cooperation, connecting the world's brothers and sisters when you enlighten and introduce the new democracy's doctrine, the path for peace for humanity. We, the Strategic National Command Post, and all members of the Republic of Vietnam, together with all our colleagues, comrades of Vietnamese new democracy around the world, and all the people who are suffering because of the communist domination in the country, enormously join in the petition. We sincerely hope and pray that Imperial Duke President Đào Minh Quân accept the throne as Emperor of Vietnam to lead us to take a decisive strategic step, bringing a triumphant victory to the true Mind Revolution, to eliminate the communist regime in Vietnam, for all the people to breathe and live happily in the free sky on Mother Earth, for the expatriates to return honorably to reunite with their loved ones, for the patriots to be honorably out of the murky prisons of the communists, for our people to be well fed and warm, to proudly stand shoulders by shoulders with a great powers of 5 continents and 4 oceans, for the world's communists to be eliminated, for peace and prosperity to bloom forever in Vietnam and around the world, for the Vietnamese people and humanity to move into a new era, the Golden Age era. Once again, we petition Imperial Duke, please accept and approve. Wish Imperial Duke good health, long life, wisdom, strength, full of grace and blessing of the highest God and Buddha. We wish all honorable guests, generals and delegates present today
always be wealthy, healthy, and peaceful. To unite together under the leadership of our enlightened Emperor Dao Minh Quang. May we all together to a complete victory continue to inherit him, to reopen a new page of the indomitable, majestic, and undying history of beloved nation. For the triumph feast in our motherland of Vietnam, wish the conference great success. All members of the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, Strategic National Command Posts, and military officers, generals, and delegates, together with the compatriots, respectfully bow down to petition Imperial Duke President Dao Minh Quang. For the interest of the common peace of mankind and national security, all members of the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, for the interest of the common peace of mankind and national security, all the members of the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, the National Strategic Command, and all the three soldiers, generals, compatriots, respectfully request the Honorable Imperial President Dao Minh Quang to accept the throne as Emperor in order to follow the will of heaven and the hearts of people, and all the members and comrades in the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam is looking forward to. For the interest of the common peace of mankind and national security, all members of the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, the National Strategic Command, and all the soldiers, generals, compatriots, respectfully request the Honorable Imperial Duke President Dao Minh Quang to accept the throne as Emperor in order to follow the will of heaven and the hearts of the people, and all the members and comrades in the Provisional National Government of Vietnam and the Third Republic of Vietnam is looking forward to. For the interest of the common peace of mankind and national security, all members of the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam, the National Strategic Command, and all the soldiers, generals, the compatriots, respectfully request the Honorable Imperial Duke Dao Minh Quang, President of the Third Republic of Vietnam, to accept the throne as Emperor in order to follow the will of heaven and the hearts of the people, and all members of comrades in the Provisional National Government of Vietnam, the Third Republic of Vietnam is following forward to.
Ladies and gentlemen, needless to say, everyone present today is witnessing history here in regards to the United States, Vietnam, and also the recognizing Veterans Day. I wanted to thank the Commission and all of the veterans, Grandparent, Major General Vaughn, and all the people that were involved in terms of bringing this particular historic event together, hoping to give you some important points that you can take out into your community, your states, and the world. President Duke, President Dao Minh Quan, I know that he represents three major things. Freedom for each and every person in the United States and the world and Vietnam. Justice for all peoples worldwide. And most important, in terms of the glue of society and mankind, love for each and every human being in the entire world. This is what the man represents. Let's thank him, stand right now, tell him we appreciate his vote and bringing a great and wonderful day for all of us. We thank you, sir. And what I'd like to take and do, we're going to take and have the celebration part along with the distinguished things that we've had, coming with all the people who helped produce this and bring it together. It was for your benefit to take this information out into the world. So this man, his generals, brigadier, and all of the veterans, and all of the people who believe in freedom and justice can bring about what needs to happen in our near future. We thank you. We have a little part to do, ladies and gentlemen. We'd like to take and bring in a song. Andre and I had the great pleasure of working with this next lady about 12 years ago, and my friend Carol Bayer Sager and I wrote this song for them. And Andre, maybe you'd like to talk a little bit about, before we introduce her, about this song and Elizabeth, who is your dear friend, and you wanted to dedicate this. But your English is much better than my English. So But you're Andrea Bocelli and I'm not. So dedicate this song in her memory this evening, and I want to introduce to you I guess my two favorite singers in the world, one of them standing beside me, and this next one, singer, who I don't know what else to say, except she is the one, I'm Canadian, the one, the only, Celine Dion! Và giờ đàn con ngây thơ năm xưa đã lớn khôn dần, một lòng vì dân noi gương ông cha nung trí tài trai, nguyện cùng ngày mai tương lai nối sống không màn đêm tối, nguyện cùng hồn thiên anh linh năm xưa gục chết trong tù.
Một ngày không xa trên quê hương ta đổi mới thay màu, màu cờ tự do tung bay bay cao, cao vút từng xanh. Người tự do cho quê hương tôi xanh cùng thế giới. Rằng người Việt Nam dân tôi hôm nay đầy những anh tài. Người tự do cho quê hương tôi xanh cùng thế giới. Rằng người Việt Nam nơi đây hôm nay đầy những anh tài. Việt Nam năm qua anh phiêu bạt sương gió, nguyện ước trong tim anh biết hỏi phương nào. Đời lênh đênh trôi theo dòng mệnh bạc, tìm quê hương qua dấu vết đau thương. 10 năm sau đôi chân mòn sỏi đá, từ đó dần cao cao ước nguyện muốn chung. Nhìn quê hương thân em gầy bóng nắng, nghe tim mình đau trọn cả mùa xuân. Ôi trùng khơi rừng rừng cuộn sóng, núi rừng ơi hợp tấu nỗi hờn. Ngày tự do quê hương mòn mỏi ngóng, trong lòng người đi nối nhịp trùng dương. Cùng chung nhau đôi vai đồng hợp nhất, dập bóng dương cao cao vút một ngọn cờ. Ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày quê hương dân Việt hết đau thương. 10 năm qua anh phiêu bạt sương gió, nguyện ước trong tim anh biết hỏi phương nào. Đời lênh đênh trôi theo dòng mệnh bạc, tìm quê hương qua dấu vết đau thương. 10 năm sau đôi chân mòn sỏi đá, từ đó dần cao cao ước nguyện muốn chung. Nhìn quê hương thân em gầy bóng nắng, nghe tim mình đau trọn cả mùa xuân. Ôi trùng khơi rừng rừng cuộn sóng, núi rừng ơi hợp tấu nỗi hờn. Ngày tự do quê hương mòn mỏi ngóng, trong lòng người đi nối nhịp trùng dương. Cùng chung nhau đôi vai đồng hợp nhất, dập bóng dương cao cao vút một ngọn cờ.
ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày quê hương dân Việt hết đau thương, ngày anh em ta chung cùng nhịp thở, ngày trong mơ, ngày sông núi đợi chờ. Việt Nam